AgriDoctor TV, kênh thông tin nông nghiệp tổng hợp. Phân bón hữu cơ đang là giải pháp tối ưu để phục hồi đất. Vậy phân bón hữu cơ là gì? Có công dụng như thế nào? Bà con hãy cùng bác sĩ nông nghiệp tìm hiểu qua video sau đây nhé. Đầu tiên cùng tìm hiểu về phân bón hữu cơ là gì nhé. Phân hữu cơ là loại phân bón được làm từ phân người, phân động vật, lá và cành cây, than bùn hay phụ phẩm từ sản xuất nông nghiệp hoặc các chất hữu cơ thải từ sinh hoạt, nhà bếp. Phân bón chứa các chất dinh dưỡng đa, trung và vi lượng giúp tăng thêm độ màu mỡ, độ tơi xốp cho đất bằng cách cung cấp thêm các chất hữu cơ, chất mùn và bổ dưỡng. Nói cách khác, phân hữu cơ được sản xuất từ những phế phẩm nông nghiệp sẽ bảo vệ môi trường sống và đem lại hiệu quả cao trong nông nghiệp. Dựa vào nguồn phân hữu cơ được chia thành hai nhóm chính: phân bón hữu cơ truyền thống, phân rác, phân xanh, phân chuồng. Phân bón hữu cơ công nghiệp, phân bón hữu cơ sinh học, phân hữu cơ vi sinh, phân bón vi sinh và phân bón hữu cơ khoáng. Tiếp theo, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho các bạn về phân bón hữu cơ truyền thống. Phân hữu cơ truyền thống có nguồn gốc từ phân gia súc gia cầm, rác thải, phân xanh, thụ phẩm trong sản xuất nông nghiệp, chế biến nông, lâm, thủy sản, được chế biến bằng các kỹ thuật ủ truyền thống. Nhìn chung, các loại phân bón hữu cơ truyền thống thường có thời gian xử lý dài, hiệu lực chậm và hàm lượng chất dinh dưỡng khá thấp. Về phân xanh, có nguồn gốc từ lá cây tươi và thân cây được chế biến bằng phương pháp ủ hoặc vùi trong đất để bón cho đất và cây trồng. Ưu điểm: phân xanh có tác dụng hạn chế xói mòn, bảo vệ, cải tạo đất đai. Nhược điểm: hiệu quả của phân xanh khá chậm, chỉ có thể dùng để bón lót. Gây ra hiện tượng ngộ độc chất hữu cơ khi vùi thân và lá cây trong đất nhằm phân hủy các chất hữu cơ, dễ dẫn đến phát sinh ra các chất độc hại như CH4, H2S. Về phân rác, có nguồn gốc từ rơm, rạ, thân cây, lá cây từ sản xuất nông nghiệp, được chế biến bằng biện pháp ủ truyền thống. Ưu điểm: chống hạn cho cây, hạn chế xói mòn, giúp tăng độ tơi xốp và ổn định kết cấu đất. Nhược điểm: quá trình chế biến phức tạp, mất thời gian dài nhưng hàm lượng chất dinh dưỡng mang lại thấp. Có thể mang mầm bệnh hoặc hạt cỏ dại cho cây, tàn dư cây trồng ủ để làm phân rác nếu không chế biến kỹ lưỡng. Về phân chuồng, có nguồn từ phân, nước tiểu động vật như gia súc, gia cầm, phân bắt, được chế biến bằng phương pháp ủ truyền thống. Ưu điểm: có chứa các chất dinh dưỡng khoáng đa trung vi lượng, cung cấp chất mùn giúp cải tạo đất, tăng độ phì nhiêu, tơi xốp cho đất, ổn định kết cấu tạo điều kiện cho bộ rễ phát triển, hạn chế hạn hán, xói mòn. Nhược điểm: phải bón với lượng lớn phân bón do chỉ chứa hàm lượng chất dinh dưỡng thấp, chi phí vận chuyển cao, tốn nhiều nhân công. Trong trường hợp chế biến không kỹ hoặc sử dụng phân chuồng tươi sẽ mang nhiều mầm bệnh cho cây trồng như vi khuẩn, virus, các bào tử nấm bệnh, hạt giống cỏ dại, nhộng kén côn trùng, gây ảnh hưởng đến sức khỏe con người. Về than bùn, phải qua chế biến mới sử dụng được cho cây trồng, không thể bón than bùn trực tiếp. Ưu điểm: cải tạo đất, tăng độ phì nhiêu và độ hữu cơ trong đất. Nhược điểm: tốn chi phí và công sức vì than bùn có hàm lượng dinh dưỡng thấp, cách chế biến phức tạp nên phải cần dùng một lượng lớn phân bón. Kế tiếp, ta cùng tìm hiểu về phân bón hữu cơ công nghiệp nhé. Là những loại phân bón được chế biến từ các chất hữu cơ có nguồn gốc khác nhau, sử dụng quy trình công nghiệp để chế biến với khối lượng lớn lên đến hàng ngàn tấn. Áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật để nâng cao chất lượng, mức dưỡng chất của phân bón so với nguồn nguyên liệu đầu vào và so với các loại phân bón hữu cơ truyền thống.
Về phân bón vi sinh, là loại phân bón hữu cơ trong thành phần có chứa một hay nhiều loại vi sinh vật hữu ích ở nhiều nhóm: vi sinh vật ký sinh, vi sinh vật cố định đạm, vi sinh vật phân giải chất hữu cơ, vi sinh vật đối kháng, vi sinh vật phân hủy celu. Ưu điểm: bổ sung thúc đẩy giúp hệ sinh vật đất phát triển, phân giải các chất cây trồng khó hấp thu thành dạng dễ hấp thu cho cây trồng đa phần là đạm, khống chế các mầm bệnh tồn tại trong đất, gia tăng hiệu quả hấp thu phân bón. Nhược điểm: phân bón vi sinh chỉ cung cấp một lượng vừa đủ hoặc đôi khi không cung cấp các chất dinh dưỡng từ những vi sinh vật giải lân, vi sinh vật cố định đạm cho cây trồng, không có khả năng cung cấp đầy đủ và cân đối các chất dinh dưỡng cần thiết cho cây trồng. Mỗi loại phân đều phù hợp với một nhóm cây trồng cụ thể và có hạn sử dụng riêng. Tốn thêm một khoản chi phí để bón phân hữu cơ vì vi sinh vật cũng cần phải có chất hữu cơ làm nguồn thức ăn để phát triển nên cần phải bón bổ sung lượng phân bón hữu cơ để làm thức ăn cho chúng. Về phân hữu cơ sinh học, thành phần có trên 22% là các chất hữu cơ. Được chế biến từ các loại nguyên liệu hữu cơ được pha trộn và xử lý bằng cách lên men cộng với một hoặc nhiều loại vi sinh vật có lợi để nâng cao và cân bằng hàm lượng các chất dinh dưỡng quan trọng cho cây trồng. Ưu điểm: cung cấp đầy đủ, cân đối các chất dinh dưỡng khoáng cần thiết cho cây trồng. Dùng được cho mọi giai đoạn của cây trồng. Giúp cải tạo các đặc tính hóa, sinh lý của đất, bổ sung một lượng lớn humin, axit humic, chất mùn, ngăn chặn rửa trôi các chất dinh dưỡng, phân giải độc tố trong đất và ngăn chặn xói mòn đất. Cung cấp các vi sinh vật phân giải các chất cây trồng khó hấp thu thành dễ hấp thu, thân thiện với môi trường, an toàn với người và sinh vật có ích. Tăng hiệu quả hấp thụ các chất dinh dưỡng từ đất. Nhược điểm: so với các loại phân bón khác giá thành thường cao hơn nhưng bù lại chất lượng tốt hơn sẽ làm tăng năng suất và chất lượng nông sản. Về phân hữu cơ vi sinh, hàm lượng các chất hữu cơ đạt trên 15%. Được chế biến với nhiều nguồn nguyên liệu hữu cơ khác nhau theo quy trình công nghiệp, được lên men với từ một hay nhiều chủng vi sinh vật có lợi chứa các bào tử sống. Ưu điểm: cải tạo độ phì nhiêu, độ tơi xốp cho đất, bổ sung đủ các yếu tố dinh dưỡng đa trung vi lượng cho cây trồng. Cung cấp một lượng vi sinh vật phân giải các chất khó hấp thu thành dễ hấp thu, ký sinh, vi sinh vật đối kháng. Giúp kiềm hãm, ức chế sự phát triển của các mầm bệnh trong đất, nâng cao đề kháng cho cây trồng. Nhược điểm: so với phân bón hữu cơ sinh học có hàm lượng thành phần các chất hữu cơ thấp hơn. Về phân hữu cơ khoáng, là loại phân bón hữu cơ phối trộn thêm các nguyên tố khoáng vô cơ gồm N, P, K, có chứa từ 8 đến 18% tổng các chất vô cơ hóa học N, P, K, chứa ít nhất 15% thành phần là các chất hữu cơ. Ưu điểm: hàm lượng dưỡng chất khoáng cao. Nhược điểm: bón thời gian lâu sẽ không tốt cho đất và hệ sinh vật đất. Agri Doctor TV xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Chúng tôi mong tiếp tục nhận được sự đón nhận của các bạn trong những video tiếp theo.